Xin chào quý cô chú và anh chị khách hàng. Hiện tại Hằng đang có mặt ngay The Global City. Đây là một khu đô thị phức hợp chuẩn quốc tế đầu tiên ở tại Việt Nam và được định vị là một trung tâm mới của thành phố Hồ Chí Minh. Bàn giao đầu tiên vào năm 2023, những cái phân khu đầu tiên đó là nhà phố Soho, và hiện tại 2025, sau 2 năm hình thành thì ngày hôm nay quý cô chú và anh chị cùng với em Hằng chúng ta đi tham quan thực tế một vòng của khu đô thị nha. Rồi, chúng ta cùng nhau đi thôi. Dạ, khu đô thị The Global City với quy mô là 117 ha thì ở đây là một cái quỹ đất rất là lớn, hiếm hoi và duy nhất mà để phát triển một khu đô thị ở ngay trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh. Và khu đô thị của chúng ta thì sẽ giáp một mặt là đường Đỗ Xuân Hợp và một mặt là đường cao tốc Long Thành Dầu Giây. Bây giờ mình sẽ đi ra cái hướng của cao tốc Long Thành Dầu Giây nha quý cô chú anh chị. Ở khu đô thị The Global City thì chúng ta sẽ có là căn hộ để ở, rồi nhà phố thương mại kinh doanh, hoặc là nhà phố biệt thự vườn để ở, rồi các tòa tháp văn phòng, có 3 quỹ đất trường học quốc tế, bệnh viện quốc tế, rồi công viên và kênh đào nhạc nước. Và chúng ta có một cái trung tâm thương mại rất là lớn, gọi là lớn nhất ở khu vực này, 123.000 m². Hiện tại thì Hằng đang di chuyển ra hướng của đường cao tốc Long Thành Dầu Giây nha. Đây, phía bên này quý cô chú anh chị chúng ta có thể nhìn thấy là các tuyến xe đang di chuyển. Thì nếu mà hiện tại mà đi vào trung tâm á, thì chúng ta đang có một tuyến đường chính, đó là đi từ cao tốc Long Thành Dầu Giây, mình sẽ đi xuống cái nút giao An Phú. Hiện tại thì đang thi công, và đây là một cái điểm nghẹn kẹt xe vào mỗi buổi giờ cao điểm. Ở đằng kia quý cô chú anh chị chúng ta có thể thấy là có cái xe buýt nội khu của dự án kìa. Thì mình sẽ đi trực tiếp từ ngay khu đô thị và đi lên trên trung tâm quận Nhất. Đây, phía trước của chúng ta đó chính là lối dẫn vào của đường D3. Thì sau này khi mà cái tuyến đường này mà thông xe á, thì chúng ta sẽ có một cái hướng di chuyển khác đi vào trong, là đi ngay cao tốc Long Thành Dầu Giây, mình sẽ quẹo phải và cái lối dẫn đường D3 này để mình đi vào khu đô thị, để mình né cái đoạn kẹt xe ở ngay nút giao An Phú. Đây, hiện tại thì đường đã thi công xong rồi, bây giờ mình chỉ cần đang chờ cái thông tin của nhà nước để bắt đầu là thông xe thôi. Rồi, Hằng sẽ dừng ở đây một chút nha. Thì khi mà có một cái lối dẫn như thế thì khu đô thị của chúng ta sẽ đón một cái lưu lượng dòng người di chuyển mới vào đây. Và phía bên tay phải của Hằng, anh camera quay qua phía bên tay phải của Hằng. Đây sẽ là cái khu đất mà thường hay tổ chức các gọi là khu thả diều vào buổi chiều rất là sôi động. Và ở đây cũng là cái khu đất mà tổ chức những cái sự kiện hoặc là những cái buổi concert ca nhạc lớn, ví dụ như là Anh Trai Say Hi nè, Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai, hoặc là Chị Đẹp Đạp Gió, kéo một cái lượng, thu hút một lượng rất là lớn người vào đây, từ vài chục nghìn người từ khắp mọi miền Tổ quốc, và biến nơi đây trở thành một cái điểm đến mới. Còn đằng kia chính là cái Cell Gallery mới nãy Hằng đang đứng cái đoạn đầu để giới thiệu ấy. Còn phía bên tay trái của Hằng, ở bên này thì mình sẽ có là các công viên thể dục thể thao, ở sân pickleball, và trong kia thì mình sẽ có một cái trường đua go-kart. Thì trường đua này thường cuối tuần thì các bạn trẻ thường hay xuống dưới đây để đua xe hoặc là giao lưu. Còn phía đằng kia mình sẽ có là City Park, là một cái công viên ở trong đó. Mình sẽ có những cái trò chơi thực tế ảo, mô phỏng thực tế ảo rất là hay, rất là công nghệ luôn. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển lên phía bên trên nha. Quý anh chị chúng ta có thấy là đường xá ở trong Global City quy hoạch nhìn rất là đẹp không ạ? Nhìn rất là khang trang luôn. Đường xá thì rộng rãi, hai bên lề đường là trồng cây, nhìn rất là đẹp. Đó, phía bên này sẽ là City Park.
Cái sale gallery hiện tại á, mà mấy này Hằng cái đoạn đầu mà Hằng đứng Hằng giới thiệu quý cô chú anh chị á, thì sau này đây sẽ là cái quỹ đất của trường học nha. Rồi phía trước mặt của quý cô chú anh chị chúng ta đang thấy đó chính là những căn nhà phố thương mại Soho. Ở đây là kích thước điển hình là ngang 5 dài 19. Trong đây là hiện tại là đã kinh doanh bàn giao toàn bộ cho cư dân, và vào năm 2023 và 2024 đã có sổ hồng rồi. Thì ở bên trong những cái trục đường này ấy sẽ có những cái nhà hàng, quán ăn, rồi quán cà phê rất là nhộn nhịp. Thường cuối tuần cư dân ngoài đi vào đây rất là đông để ăn sáng, uống cà phê rồi chạy bộ này. Rồi phía bên này của mình sẽ là một cái sân golf rất là lớn ở ngay trung tâm. Thì các anh trai thường hay đến đây để mình luyện tập cũng như là giao lưu. Các nghệ sĩ nổi tiếng cũng từng đến đây để check in rồi đấy. Đây, hiện tại thì mình đang di chuyển trên con đường, đây là con đường Liên Phường, cũng là trục chính của đi ngang qua khu đô thị. Thì đường Liên Phường mình sẽ liên thông với lại 4 phường. Điểm đầu của mình á, thì sẽ nằm ở ngay Võ Nguyên Giáp giao với lại Mai Chí Thọ. Và đi ngang qua khu đô thị Global City, đi xuống dưới khu đô thị Đông Tăng Long, Tây Tăng Long, và đi ngang qua cái điểm cuối của mình sẽ là ở ngay cầu nối liền đi qua bên An Quang City. Thì đường Liên Phường sẽ có cái lỗi giới là từ 40 cho tới 60 m với 6 làn xe. Khi đi qua khu đô thị của chúng ta thì sẽ có cái lỗi giới là 42 m. Và hiện tại thì Hằng đang di chuyển lên phía bên trên. Phía bên trên chính là đoạn 600 m của đoạn đường Liên Phường ở bên Sài Gòn Sport City. Hiện tại thì đang thi công. Đây, quý cô chú anh chị chúng ta có thể thấy là đường thì đang được trải nhựa và đang hoàn thiện một số cái hạng mục ở trên cầu nữa thôi. Thì tới ngày 12 tháng 10 sẽ bắt đầu là nghiệm thu. Đây, Hằng sẽ dừng ở đây một chút. Rồi ngày 15 tháng 10 sẽ thông xe kỹ thuật, và vào tháng 11 sẽ bắt đầu là thông xe chính thức. Ở bên kia thì chúng ta có thể thấy nhìn đối diện con kia là Thảo Điền này. Đấy, nhìn qua bên kia là Thảo Điền, rồi thấy Lăng Mắt 81 này. Thì sau này khi mà tuyến đường này thông xe á, chúng ta di chuyển qua bên Thảo Điền là chỉ khoảng tầm 5 phút thôi. Hằng sẽ có một cái bản đồ để cho chúng ta dễ hình dung ha. Dạ rồi, đây, quý anh chị chúng ta cùng nhìn lên trên bản đồ với Hằng một chút nha. Hiện tại thì mình đang đứng ở ngay vị trí này. Đây, ngay vị trí này này. Đây là khu đô thị The Global City như thế này. Quy mô 117 ha này. Mới nãy là Hằng đang đứng ở ngay cái sale gallery ở đây. Rồi sau đó Hằng di chuyển ra đây, đường D3 ở ngay chỗ này. Và Hằng đi một vòng đi ra đây, đường Liên Phường. Hiện tại vị trí của mình đang đứng là ở đây này. Thì cái đoạn mà đang thi công ở phía trước chính là đoạn 600 m ở đây. Thì sau này như mới nãy Hằng có chia sẻ, hiện tại chỉ có một tuyến đường chính chủ yếu là đi vào trung tâm, đó chính là đi cao tốc Long Thành Dầu Dây. Thì sau này chúng ta sẽ có một cái hướng đi khác, đó chính là mình sẽ rẽ phải vào cái lối dẫn đường D3 ở đây, và đi tới đây mình sẽ quẹo trái vào đường Liên Phường, và chúng ta sẽ rất là thuận tiện, dễ dàng di chuyển lên trên qua Thảo Điền và qua Bình Thạnh. Đó, thì sau này khi mà trung tâm thương mại đi vào vận hành vào cuối năm 2026 thì cái khu đô thị The Global City sẽ là một cái nơi mà thứ nhất, cái đường Liên Phường này sẽ kéo một cái dòng luân chuyển người cũng như là đi đến vui chơi giải trí. Và khu đô thị của chúng ta sẽ tạo nên một cái dòng luân chuyển mới
và những cái bất động sản ở trong đại đô thị sẽ cực kỳ có giá trị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ di chuyển lên phía trên này. Hôm trước là Hằng có cùng với team là có dẫn khách ở phía bên The Global City nè, và có đi ra đây để xem tiến độ của đường Liên Phường. Thì lúc đấy là vào một buổi chiều rất là thơ mộng, và tình cờ buổi chiều hôm ấy rất là có một cái bầu trời màu đỏ ửng rất là đẹp luôn. Nên Hằng nghĩ sau này khi mà đường Liên Phường bắt đầu thông xe thì đây cũng sẽ là một cái địa điểm check-in mới để có thể ngắm hoàng hôn của thành phố về buổi chiều, rất là đẹp. Phía bên này của chúng ta sẽ có là bán đảo Sola, là bán đảo ba mặt sông. Đây là một cái khu thấp tầng của đại đô thị. Mình sẽ có là nhà phố liền vườn và biệt thự. Còn phía bên trên này thì là những cái quỹ đất cao tầng này, hai bên này sẽ là những cái quỹ đất cao tầng. Và hiện tại thì chúng ta đang di chuyển ở ngay trên đường Liên Phường nha quý cô chú anh chị. Tiến thẳng ra kia, ở phía bên tay phải sẽ là cái chỗ mà đang quay rào á, sẽ là trung tâm thương mại 123.000 m². Thì đây sẽ là một cái trung tâm mới, trung tâm mà sẽ quy tụ rất là nhiều cái thương hiệu brand, cũng như là những cái buổi sự kiện người ta cũng sẽ tổ chức ở đây, rồi là mỹ phẩm, ẩm thực hoặc là công nghệ. Các thương hiệu sẽ kéo về đây rất là nhiều. Và trung tâm thương mại vào tháng 11 sẽ bắt đầu là khởi công xây dựng, và cuối năm 2026 sẽ vận hành. Mình sẽ có 5 tầng nội và được thiết kế một cái thiết kế rất là độc đáo. Hằng sẽ để trên màn hình để quý anh chị chúng ta xem nha. Thông thường thì Hằng thấy là buổi sáng ở đây hoặc là buổi chiều tối á, có rất là nhiều cư dân ngoài đi vào đây để chạy bộ, tập thể dục, đi hóng gió. Rồi phía trước mặt của chúng ta, như mấy nãy Hằng nói, phía bên cái chỗ đang quay rào đây đó chính là trung tâm thương mại 123.000 m². Thì đối diện trung tâm thương mại sẽ là quỹ đất của Lumiere Midtown. Đây, phía bên này chúng ta chỉ cách một con đường Liên Phường thôi. Đây là quỹ đất của Lumiere Midtown. Phía sau của Lumiere Midtown sẽ là công viên và một cái trường quốc tế. Rồi ở phía bên này mình vừa mới đi qua một cái cầu. Đây, kéo từ bên kia qua phía bên này luôn, đó chính là kênh đào nhạc nước. Buổi tối những cái căn hộ ở ngay Lumiere Midtown sẽ ngắm những cái tầm view rất là lung linh luôn. Đây, phía bên này thì sẽ là tòa A này. Tòa A thì sát sát ngay kênh đào nhạc nước, với tầm view rất là đẹp, những căn góc và tầm view cực kỳ rất là ấn tượng luôn. Còn phía bên này thì sẽ là tòa B. Tòa B thì có cái đơn giá nó tốt hơn, do là cách xa cái kênh đào nhạc nước một chút. Rồi phía trước của chúng ta ở hai bên sẽ là hai cụm cao tầng C8 và CT9 của Mercury Grandview, mà bên em mở bán vào cuối năm ngoái, thì hiện tại đã xây đến tầng 4 rồi ạ. Dự kiến thì tháng 11 này sẽ ký hợp đồng mua bán. Còn Lumiere Midtown dự kiến thì tháng 12 sẽ ký hợp đồng mua bán. Hiện tại thì đã hoàn thiện xong cái phần hầm rồi ạ. Từ cái đoạn này quý anh chị chúng ta có thể thấy được rõ Lăng Mắt 81. Cái này là buổi tối nhìn rất là đẹp luôn này. Hiện tại thì đang các cô chú lao công mình dọn dẹp đường xá sau khi mà những cái chiếc xe tải thi công đi ra, giúp cho cái đường xá của chúng ta sạch sẽ, đẹp đẽ.
Phía bên phải của mình sẽ là cái kênh đào nhạc nước. Ở phía dưới thì chúng ta còn có một cái gọi là vịnh tình yêu á. Thường là buổi tối hay có nhạc nước lên, cũng như là hệ thống ánh sáng nhìn rất là độc đáo. Hạc sẽ để trên màn hình những cái video mà buổi tối nhìn rất là đông vui, rất là nhộn nhịp. Cư dân ngoài rồi từ khắp mọi miền, mọi người xung quanh cư dân quận 9 rồi cũng như là bên Thảo Điền ngay trung tâm, họ di chuyển về đây để họ đi dạo, đi chụp hình, đi check in. Đây, bây giờ thì chúng ta đang đi vào bên trong của khu nhà phố Soho. Ở đây là một dãy như vậy là mình có 14 mẫu nhạc khác nhau, không có căn nào giống căn nào hết, và được thiết kế bởi Foster & Partner. Trong này thì có khoảng tầm 40 căn cư dân đã về ở, và còn lại chủ yếu là kinh doanh. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển lại tuyến đường dãy phố Willow Complex. Phía bên trên này, đây là một cái dãy phố sầm uất nhất. Thì trong đây chúng ta sẽ có 23 căn liên tục với nhau. Thiết kế rất là đẹp. Đối diện đây luôn. Ở trong đây thì cũng có rất là nhiều hàng quán, nhà hàng ăn uống, quán cà phê, rồi trường học, khu vui chơi trẻ em. Và trong đây mình có hai cái thương hiệu khách sạn cũng rất là nổi tiếng, đó là Hallmark và M Village. Có những cái buổi sự kiện ca nhạc á, có những cái ca sĩ họ sẽ lên trên, gọi là chương trình ca sĩ hát ở trên ban công. Phía hướng bên này, bên trái của Hằng thì sẽ là đường Đỗ Xuân Hợp. Còn phía trước là đường cao tốc Long Thành Dầu Dây. Thì sau này chúng ta sẽ có cái quy hoạch, đó là cái hạ tầng của nhà nước á, là có cái đường sắt nhẹ trên cao tuyến Bắc Nam, rồi cũng như là tuyến metro Thủ Thiêm Long Thành cũng sẽ đi ngang qua ngay cái chỗ cao tốc Long Thành Dầu Dây luôn. Thì cái hạ tầng trong tương lai ở đây được đầu tư được nhà nước rất là quan tâm và đầu tư luôn, quý cô chú anh chị ạ. Thì sau này khi mà sân bay Long Thành, sân bay quốc tế Long Thành á, vừa mới cho bay hiệu chuẩn chuyến bay đầu tiên, thì dự kiến là năm 2026 sẽ cho vận hành cái nhà ga đầu tiên ở ngay sân bay. Thì lúc đó là khu đô thị của chúng ta sẽ đón một cái lượng rất là lớn những cái du khách nước ngoài, là người nước ngoài, các chuyên gia nước ngoài, họ sẽ luân chuyển qua bên đây, qua bên cái tuyến cao tốc Long Thành Dầu Dây, và họ di chuyển vào khu đô thị The Global City. Cái nhu cầu mà mua những cái bất động sản, nhu cầu mà mua thuê các bất động sản cao cấp cũng sẽ tăng rất là cao. Và hiện tại những anh chị nào mà chúng ta đang sở hữu các sản phẩm bất động sản ở tại Global City, hoặc là trong tương lai đang quan tâm, thì đây sẽ là một cái điểm mà quý anh chị chúng ta xem xét về hạ tầng để mình mua ngay thời điểm hiện tại, đang ở cái mức giá khởi điểm đang rất là tốt. Và khu đô thị của chúng ta dự kiến thì đến năm 2028 và 2030 thì sẽ đồng bộ và đi vào vận hành toàn bộ khu đô thị. Và hiện tại chỉ mới 2 năm khu đô thị được xây dựng và hình thành thôi quý anh chị ạ, mà đã khang trang hiện đại như thế này rồi. Rồi bây giờ thì Hằng vừa mới đi một vòng xung quanh khu đô thị, mới đi một vòng ở bên trong thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào bên trong Sale Gallery, đi vào sa bàn để Hằng chia sẻ một chút xíu những cái thông tin về khu Lumiere Midtown, là cái phân khu mà có cái vị trí rất là đẹp đối diện trung tâm thương mại mà mấy này Hằng có chia sẻ. Này quý anh chị, chúng ta thấy cái Sale Gallery đẹp không ạ? Hằng thấy đây chắc là Sale Gallery hoành tráng và đẹp nhất trong các dự án ở tại thành phố Hồ Chí Minh ấy.
Lumiere Midtown với vị trí ngay trung tâm là trái tim của đại đô thị The Global City. Phía trước là trung tâm thương mại 123.000 m². Bên cạnh là kênh đào nhạc nước về đêm rất là lung linh. Đằng sau là quỹ đất công viên và trường học quốc tế. Phía xa sẽ là dòng sông Rạch Chiếc thơ mộng. Còn phía xa hơn nữa sẽ nhìn về Landmark 81 về đêm rất là lung linh. Hiện tại thì Lumiere Midtown đang giao dịch rất là sôi động nhộn nhịp. Căn một phòng ngủ diện tích 48 m², một mặt bằng tầng chỉ có 2 căn, giá từ 7 tỷ 8. Căn 2 phòng ngủ diện tích từ 67 đến 75 m². Hiện tại giá đang giao dịch từ 9 tỷ 6, được thanh toán tiến độ đến 2027. Căn 3 phòng ngủ diện tích từ 90 đến 105 m². Giá giao dịch chỉ từ 12 tỷ 7 một căn. Căn 4 phòng ngủ với diện tích từ 135 đến 150 m². Giá giao dịch hiện tại từ 21 tỷ đến 26 tỷ. Rất là phù hợp với những gia đình khách hàng đa thế hệ đang muốn tìm kiếm cho mình một cái không gian thật là rộng lớn. Căn 4 phòng ngủ ở ngay tại trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh. Và hiện tại thì có rất là nhiều phương án để cho quý cô chú anh chị chúng ta lựa chọn để mình thanh toán. Nếu mà chúng ta chọn phương án thanh toán nhanh thì mình sẽ được chiết khấu lên đến 16%. Nếu mà thanh toán theo tiến độ đến 2027 sẽ được chiết khấu là 11%. Còn thanh toán theo tiến độ, thanh toán dạng đến tận 2028 thì mình sẽ được chiết khấu là 9%. Ngoài ra, quý cô chú anh chị chúng ta nếu mà là từng sở hữu các bất động sản của Maxwell Home thì mình sẽ được chiết khấu thêm 1%. Nếu quý cô chú anh chị chúng ta thanh toán và ký thủ tục sớm thì mình sẽ được chiết khấu cái mức cao nhất lên đến 2%. Và với căn hộ Lumiere Midtown chúng ta sẽ được miễn phí quản lý 24 tháng. Và sau đây thì Hằng sẽ có 3 cái phương án căn rất là chiến lược để cho quý cô chú anh chị chúng ta tham khảo. Thứ nhất đó chính là căn 2 phòng ngủ diện tích với căn 2 phòng ngủ đơn giá tốt nhất, chỉ 9 tỷ 6, được thanh toán theo tiến độ đến năm 2027. Nhưng nếu quý anh chị chúng ta thanh toán nhanh thì giá chỉ còn là 9 tỷ all in thôi, một mức giá rất là tốt với căn 2 phòng ngủ mua trực tiếp từ chủ tư, nhà mới hoàn toàn, nhận nhà vào năm 2027. Thứ ba đó là phương án căn 3 phòng ngủ hướng đông nam, nhìn trực diện về trung tâm thương mại 123.000 m², giá bán chỉ 12 tỷ 7, thanh toán đã gồm toàn bộ thuế phí, được thanh toán theo tiến độ đến năm 2027. Và cuối cùng đó là một phương án căn 4 phòng ngủ rất là đặc biệt. Toàn dự án của chúng ta, toàn khoảng 2 cái tòa tháp Lumiere Midtown thì chúng ta chỉ có đúng 4 căn có cái layout như thế này. Căn 4 phòng ngủ có 2 ban công với giá đầu vào khởi điểm là 26 tỷ. Hiện tại gần nhất các khu vực lân cận mà đang giao dịch căn 4 phòng ngủ như là Q2 Thảo Điền gần nhất là giao dịch căn 4 phòng ngủ là 32 tỷ. Thì cái mục tiêu với cái căn 4 phòng ngủ này đến năm 2027, 2028 mà mình nhận nhà, mục tiêu chúng ta có thể kỳ vọng lên mức là 32 tỷ. Ngoài đầu đây, liên kề với lại đường Đỗ Xuân Hợp, đó chính là phân khu Mastery của Grandview. Thì bên dự án đã mở bán đầu tiên. Tiếp theo đó là cái phân khu Lumiere Midtown mà em Hằng vừa mới giới thiệu với cô chú anh chị. Với mặt view rất là thoáng, phía trước là trung tâm thương mại, phía sau là công viên và trường học, phía bên cạnh đó chính là kênh đào nhạc nước. Thì sắp tới đây vào trong tháng 11 chủ tư sẽ cho ra mắt các tòa tháp của phân khu CT5 với một tòa văn phòng và 4 tòa căn hộ cao từ 20 đến 30 tầng với bao quanh là 3 mặt sông. Ở đây thì được định là một cái vị trí ngay trung tâm và được định vị là phân khúc Mastery Collection, cho nên cái đơn giá nó sẽ tốt hơn Lumiere Midtown rất là nhiều. Dự kiến là vào ngày 14 tháng 10 sẽ tổ chức buổi kick off có những cái thông số kỹ thuật mới về thông tin của tòa CT5 thì Hằng sẽ chia sẻ cập nhật đến quý cô chú anh chị. Một mức giá hiện tại thì đang rumo, thị trường đang dự đoán đó là từ 130 triệu một mét vuông, một cái mức giá rất là hấp dẫn để cho quý anh chị chúng ta có nhu cầu muốn mua đầu tư hoặc là mua ở trong một cái sản phẩm ở ngay một cái đại đô thị, khu đô thị quốc tế ở ngay trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh. Và vừa rồi đó là một số chia sẻ của em Hằng đến quý cô chú anh chị. Quý cô chú anh chị chúng ta đang quan tâm đến những cái sản phẩm bất động sản ở tại khu đô thị quốc tế The Global City thì hãy liên hệ với em Hằng, số điện thoại bên trên màn hình để em Hằng có thể hỗ trợ tư vấn cũng như là dẫn quý anh chị chúng ta đi tham quan thực tế dự án. Và nếu quý anh chị nào chúng ta đang quan tâm
đến đầu tư bất động sản ở ngay trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, ngay quận 2 thì hãy liên hệ với Hằng để Hằng có thể hỗ trợ tư vấn những cái phương án đầu tư cho quý cô chú anh chị chúng ta tham khảo. Xin chào và hẹn gặp lại.